Khi người phụ nữ sinh ra, đã bị cố tình tráo đổi, từ con gái cưng trở thành cô gái nông thôn. Sau khi được cha mẹ ruột tìm thấy, trước khi rời đi, gia đình mẹ nuôi quyết định hủy hoại danh dự của cô. Khi người đàn ông tiến tới gần, cô cầm kéo từ dưới gối và cắt một cái gì đó của hắn, rồi chạy trốn khỏi nhà. Khi cô tuyệt vọng, cô va vào một người lính. Đứng lại! Các ngươi là ai? Làm gì ở đây? Bỏ vũ khí xuống ngay lập tức! Các đồng chí quân nhân, mọi người đừng hiểu lầm. Tôi là trưởng thôn Dương Thụ Câu. Chúng tôi không phải bọn nổi loạn. Chúng tôi đến để bắt người. Cô gái này đã đâm người. Cô ấy là kẻ giết người. Các người đừng để bị lừa. Trưởng thôn chỉ vào cô gái trong vòng tay của người lính và ra lệnh dân làng bỏ vũ khí. Con mụ ghê gớm này quyến rũ con trai tôi không thành, lại còn đâm nó bị thương, giờ lại muốn quyến rũ cả quân nhân. Cô không có đàn ông thì sẽ chết à? Gặp lại gương mặt độc ác của Trần Quế Hoa, cô gái nhớ lại kiếp trước bà ta đánh gãy chân tay cô, cảm nhận cơ thể run rẩy của cô gái trong vòng tay mình. Gương mặt lạnh lùng của người lính càng thêm lạnh lùng. Đây là phản ứng Sitojeshi điển hình, chứng tỏ cô ấy đã trải qua tra tấn kinh khủng. Nói chuyện cẩn thận. Chúng tôi đang cứu người. Lúc nguy cấp không phân biệt giới tính. Lúc nguy cấp không phân biệt giới tính. Đừng cán ghét lung tung. Trần Quế Hoa không ngờ rằng người đàn ông trẻ như vậy lại là chỉ huy. Vội vàng thay đổi lời nói. Đồng chí, chúng tôi chỉ là quá giận dữ. Cô gái này lợi dụng gương mặt mà quyến rũ người khác. Chúng tôi sợ các bạn bị lừa. Tôi sẽ mang cô ấy trở về. Tống Nhiên sợ hãi nắm chặt áo của Cố Viễn Đình. Đừng, họ sẽ khiến tôi sống không bằng chết. Đã xảy ra án hình sự. Hãy để cảnh sát giải quyết. Nếu cô gái này có tội, pháp luật sẽ xử lý. Không cần phải xin phép. Đây là việc gia đình chúng tôi. Ánh mắt của Cố Viễn Đình nhìn Trần Quế Hoa, khiến anh tin tưởng lời Tống Nhiên nói. Bị nuôi dưỡng bởi quái vật, Cố Viễn Đình không để ý đến Trần Quế Hoa và những người khác. Anh ra lệnh cho người dưới lái xe đến thành phố để gọi cảnh sát. Đúng lúc này, nữ bác sĩ quân đội cũng đến. Trời ơi, cô gái này chỉ mặc ít như vậy. Người sao mà đỏ như thế này? Nhanh chóng đưa vào lều quân y. Cố Viễn Đình ông Tống Nhiên, tăng tốc bước đi. Thật sự là cô gái này. Cô không thể mang cô ấy vào. Một giọng nói quen thuộc vang lên trong tai Tống Nhiên. Người đó chính là Tống Tư Minh, con trai của ông bác Tống Nhiên. Ánh mắt của Tống Nhiên lộ rõ hận thù. Cơ thể run rẩy. Sao anh lại ở đây? Gia đình xảy ra chuyện. Minh Châu đã gửi điện báo cho anh từ lâu rồi. Anh chưa nhận được à? Cũng đúng, anh luôn đi làm nhiệm vụ khắp nơi, không có chỗ ở cố định. Không nhận được cũng bình thường. Tống Tư Minh vừa nói, vừa chỉ vào Tống Nhiên trong vòng tay của anh. Ánh mắt đầy khinh bỉ và ghét bỏ. Anh và Minh Châu bị tráo đổi từ nhỏ. Tôi được chú hai cử đến đón anh về. Không ngờ anh lại tự nguyện hạ mình, chạy theo đàn ông. Ngô Đại Phú chỉ nói không muốn cưới cô. Cô đã cắt đi cái quý giá của Ngô Đại Phú. Anh nói xem cô ta có độc ác không? Anh nói gì đúng? Cố Viễn Đình cúi đầu nhìn kỹ Tống Nhiên, phát hiện cô ấy có nét giống người nhà họ Tống, nhưng dung mạo nổi bật hơn. Đôi mắt long lanh, như đang buồn bã. Cô ấy là con gái ruột của nhà họ Tống, nhưng dù bị tráo đổi, sao lại đến vùng núi xa xôi này? Minh Châu đâu? Cô ấy không đến. Nếu bị tráo đổi, không phải nên trở về đúng vị trí của mình sao? Minh Châu đến nơi này làm gì? Xe cũng khó vào. Không thể để cô ấy chịu khổ. Hơn nữa, việc này là trách nhiệm của y tá. Minh Châu cũng vô tội. Nói xong, anh tiến lại gần hơn, nhìn Tống Nhiên với ánh mắt khinh bỉ. Tôi đến để đón cô gái này về. Nhà họ Tống rất tốt bụng, cũng muốn bù đắp cho cô ấy. Nhưng anh, nhìn cô ấy còn nhỏ tuổi, mà đã có vẻ ngoài quyến rũ. Chỉ biết quyến rũ đàn ông, giờ lại để anh ôm. Anh mau thả cô ấy xuống.
Cô ấy quá bẩn. Minh Châu biết, không vui vẻ gì. Tống Nhiên nắm chặt áo của Cố Viễn Đình. Một giọt nước mắt rơi xuống. Cô chôn đầu vào lòng Cố Viễn Đình. Che đi sự lạnh lùng trong mắt. Đừng bắt tôi xuống, tôi không muốn. Kiếp trước, dù khi còn trong bụng mẹ đã được hứa hôn với anh, nhưng ai cũng nghĩ chỉ có Tống Minh Châu mới xứng với Cố Viễn Đình. Cô chưa từng nghĩ sẽ giành lấy hôn ước của Minh Châu. Cô nghĩ mình đã mất đi sự trong sạch, không còn tinh khiết, luôn tránh xa Cố Viễn Đình. Cố tình tránh xa. Nhưng kiếp này, cô không muốn ngoan ngoãn nữa. Nhìn thấy Tống Nhiên chôn mặt vào lòng Cố Viễn Đình, Tống Tư Minh tức giận. Cô không cần liêm sỉ nữa à? Xuống ngay. Cô có biết anh ta là ai không? Anh ta là vị hôn phu của Minh Châu. Cô nghĩ ai cũng giống như mấy gã đàn ông hèn mọn ở làng cô. Cũng bám lấy cô à? Ngô Lão Hán và Ngô Nhị Kế không vui vẻ gì. Tống Tư Minh này không phải chửi tất cả đàn ông trong làng sao? Tống Tư Minh, anh là người có học, cũng là quân nhân. Không cần phải nói với nữ đồng chí như vậy. Anh mới đến vài ngày. Sao biết được người khác không một chiều? Cố Viễn Đình làm sao vậy? Không quan tâm đến Minh Châu. Tại sao lại luôn nói giúp Tống Nhiên? Rõ ràng là cô gái này không biết xấu hổ. Đồng chí, chúng tôi không nói dối đâu. Đồng chí, chúng tôi không nói dối. Cô ấy không đứng đắn. Ngày nào cũng liếc mắt đưa tình. Cô ấy thật là đáng ghét. Trần Quế Hoa nói lớn. Bà không ngờ rằng vị sĩ quan này lại là vị hôn phu của con gái bà, Minh Châu. Trông thật tài giỏi. Con trẻ mà đã là chỉ huy. Không thể để Tống Nhiên quyến rũ anh ta được. Tôi không có. Tống Nhiên run rẩy dữ dội. Cố Viễn Đình nhíu mày, không nói thêm lời nào. Ông cô vào lều quân y. Nữ quân y vội vàng đi theo. Đừng đi, đồ đáng ghét. Đồng chí sĩ quan, anh cũng muốn quyến rũ. Trần Quế Hoa không biết từ lúc nào đã theo Tống Tư Minh vào lều. Tát mạnh vào mặt Tống Nhiên, kéo mạnh tay cô ra. Cố Viễn Đình muốn ngăn cản nhưng đã muộn. Anh không ngờ người phụ nữ nông thôn này lại dám đánh người trong quân doanh. Xin mẹ đừng đánh con. Con sẽ nghe lời, để mẹ bóp cổ con. Đừng dùng kìm nóng để đốt con. Cô run rẩy mở cúc áo. Một vết sẹo trên cổ lộ ra. Bác sĩ Lý, Cố Viễn Đình lo lắng về sự khác biệt giới tính. Gọi nữ quân y Lâm Nhã Phương. Nữ quân y vội vàng ngăn Tống Nhiên lại, không để cô tiếp tục cởi áo. Đừng sợ, đồng chí. Đây là quân doanh. Không ai có thể bắt nạt bạn nữa. Dừng lại, nhìn cô ấy mà xem, chỉ biết làm mấy chuyện này với đàn ông. Không biết học từ đâu mấy trò hèn hạ này. Ánh mắt còn cố tình quyến rũ. Không biết bôi gì lên mặt mà đỏ thế này. Bảo mẫu vô giá, đánh cô ấy là vì tốt cho cô ấy. Tôi làm tất cả vì cô ấy. Cô ấy quá lăng nhăng, làm hỏng phong tục của làng. Cô ấy có vết sẹo lớn trên vai, cũng là vì tốt cho cô ấy. Tôi không đốt cô ấy. Đồng chí sĩ quan, đừng nói bậy. Đó là do cô ấy tự ngã vào lửa khi còn nhỏ. Đúng vậy, điều đó có nghĩa gì đâu. Anh đừng để bị cô ấy lừa. Nếu cô ấy là người tốt, cả làng còn nói xấu cô ấy không? Cô ấy đã đâm Ngô đại phú. Tôi đã đưa anh ta đến trạm y tế. Không biết anh ta có qua khỏi không? Nếu anh ta chết, cô ấy là kẻ giết người. Nhà họ Tống không chấp nhận người có tiền án. Dừng lại, đừng lo chuyện bao đồng. Chỉ là bảo mẫu của năm gia đình. Không đưa cô ấy đến đồn công an. Nhưng cô ấy phải ở lại làng Dương Thụ Câu để chuộc tội. Tống Tư Minh, đừng quên anh là anh họ của cô ấy. Em họ của tôi chỉ có Minh Châu. Không phải ai cũng có thể làm em tôi. Cô ấy tự leo lên giường đàn ông. Cuộc sống riêng tư hỗn loạn, làm điều xấu. Đừng nói đến chú hai tôi, họ cũng sẽ không chấp nhận cô ấy. Cô bé sao lại sùi bọt mép thế này? Cố Viễn Đình quay đầu nhìn Tống Nhiên. Gương mặt nhỏ bé trắng bệch đầy đau đớn. Ánh mắt ẩn giấu nỗi buồn, khiến người ta đau lòng. Bác sĩ Lâm, cô ấy nói trước đó đã bị ép uống thuốc thú y. Ở đơn vị có thuốc chữa không? Thuốc thú y gì vậy? Hay là người trong làng không chịu nổi? Cho cô ấy uống thuốc chuột. Loại người này chết đi thì tốt hơn, để không làm hại đến danh tiếng nhà họ Tống.
Cho người dùng thuốc thú y là sẽ chết đấy. Các người không phải con người sao? May mà đơn vị có thuốc giải. Bác sĩ Lâm nhanh chóng tiêm một mũi cho Tống Nhiên. Thủ trưởng Cố, tình trạng của bệnh nhân không tốt. Tôi cần phải kiểm tra thêm. Ngài hãy dẫn mọi người ra ngoài trước nhé.